Tập 4. Bão giông bất chợt. Câu lạc bộ vườn thiền của bà Lâm giờ đây đã trở thành một phần không thể thiếu của xóm nhỏ. Khu vườn không chỉ rực rỡ sắc hoa mà còn rộn rã tiếng cười. Mọi người không còn đến để chữa lành một nỗi đau cụ thể, mà đến để cùng nhau vun trồng niềm vui sống mỗi ngày. Chị Thanh, người mẹ trẻ từng luôn mang vẻ mặt mệt mỏi, giờ đã tìm lại được nụ cười. Chị thường dẫn theo bé An, cậu con trai nhỏ của mình. Cậu bé thích thú đuổi theo những con bướm, còn chị Thanh thì tìm thấy những phút giây bình yên hiếm hoi khi được ngồi tĩnh lặng cùng mọi người. Chú Hùng đã trở thành trưởng ban cây cảnh của khu vườn. Chú không chỉ mang hạt giống đến, mà còn cần mẫn chăm sóc từng luống cây. Chứng đau lưng vẫn còn đó, nhưng chú đã học được cách lắng nghe cơ thể mình, thay vì chỉ bực bội với nó. Lan đến thăm vào cuối tuần, mang theo một chiếc loa nhỏ, còn tải sẵn mấy bản nhạc không lời nhẹ nhàng. Cô nói, mình có thể vừa làm vườn vừa nghe, thư giãn hơn đó cô. Bà Lâm thích thú gật đầu, bà yêu cái cách Lan luôn biết kết hợp sự dịu dàng của quá khứ và những tiện ích của hiện tại. Buổi chiều hôm đó thật yên ả. Họ quây quần bên nhau trong vườn, người nhổ cỏ, người tưới cây, người pha trà. Tiếng nói cười hòa cùng tiếng nhạc du dương và tiếng chim hót, đó là một bức tranh hoàn hảo của sự bình yên. Nhưng không ai biết rằng một cơn giông lớn đang kéo đến từ phía chân trời. Bầu trời đột ngột sầm lại, những đám mây đen kịt ùn ùn kéo đến, che khuất mặt trời. Gió bắt đầu thổi mạnh, cuốn theo lá cây và bụi đất. Sắp có bão lớn rồi, bà Lâm nói, ánh mắt lộ vẻ lo lắng. Mọi người mau vào trong nhà đi. Cơn mưa trút xuống xối xả, gió rít lên từng hồi, đập vào cửa sổ. Cả nhóm ngồi trong phòng khách nhà bà Lâm, không khí vui vẻ ban nãy đã được thay thế bằng sự im lặng và một chút căng thẳng. Bé An sợ hãi nép vào lòng mẹ. Một tiếng sét đánh chói lòa, theo sau là tiếng nổ lớn, căn nhà rung chuyển, rồi tất cả chìm vào bóng tối. Đèn đã tắt, mất điện rồi, cô Mai thốt lên, giọng run run. Nỗi sợ bóng tối và tiếng gầm thét của cơn bão khiến tim cô đập thình thịch. Giữa lúc đó, một tiếng á đau đớn vang lên. Mọi người quay lại. Dưới ánh sáng yếu ớt từ những tia chớp, họ thấy chú Hùng đang ôm lấy ngực, gương mặt nhăn nhó, rồi từ từ khuỵu xuống sàn nhà. Chú Hùng! Mọi người hét lên. Cô Mai bắt đầu thở dốc. Cơn hoảng loạn quen thuộc trực trào lên. Chị Thanh thì chết lặng, hai tay ôm miệng, không biết phải làm gì. Cơn bão bên ngoài và cơn bão trong lòng người cùng lúc nổi lên dữ dội. Bình tĩnh, giọng bà Lâm vang lên, không lớn nhưng đanh và vững chãi. Hoảng loạn không giúp được gì cả. Mọi người, hãy hít thở thật sâu cùng tôi nào. Bà vừa nói, vừa làm mẫu, hít vào một hơi dài, rồi từ từ thở ra. Sự điềm tĩnh của bà như một mỏ neo giữa cơn sóng dữ. Lan là người hành động đầu tiên. Cô bật đèn pin điện thoại lên. Không có sóng, không gọi cấp cứu được. Cô nhanh chóng nhớ ra mình có tải một ứng dụng sơ cứu ngoại tuyến. Để con xem, cô nói, tay lướt nhanh trên màn hình. Triệu chứng giống như một cơn đau tim. Lan đọc to, cần để bệnh nhân ở tư thế nửa nằm nửa ngồi, nới lỏng quần áo. Nghe theo lời Lan, bà Lâm cẩn thận dìu chú Hùng dựa lưng vào tường, nhẹ nhàng cởi chiếc cúc áo trên cùng của chú. Thấy cô Mai vẫn còn run rẩy, bà Lâm nói một cách nhẹ nhàng nhưng dứt khoát. Mai, cô giúp tôi vào bếp tìm một ít dầu gió được không? Và mang ra một ly nước ấm. Bà biết rằng, giao cho cô một nhiệm vụ cụ thể sẽ giúp cô thoát khỏi vòng xoáy của sự sợ hãi. Chị Thanh, sau một phút sững sờ, cũng đã lấy lại bình tĩnh. Chị ôm bé An vào lòng, thì thầm. Không sao đâu con, có các bà các cô ở đây rồi. Sau đó, chị đi tìm chăn để đắp cho chú Hùng. Đôi tay chị không còn run nữa. Hơi thở của chú Hùng ngày một yếu đi. Bên ngoài, gió vẫn gào thét. Trong một khoảnh khắc, sự bất lực bao trùm lấy căn phòng. Bà Lâm nắm lấy bàn tay lạnh ngắt của chú Hùng, lòng bà thắt lại. Chính lúc đó, bà Lâm khe khẽ cất lên câu hát ru ngày trước. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ. Giọng bà không du dương, nhưng nó chứa đầy sự vững chãi và yêu thương. Câu hát không phải để ru chú Hùng, mà để trấn an những tâm hồn đang hoảng loạn còn lại, và để trấn an chính bà. Lan không ngừng di chuyển quanh nhà, giơ cao chiếc điện thoại, cố gắng tìm kiếm một vạch sóng mong manh. Cuối cùng, ở góc cửa sổ gần mái hiên, một vạch sóng yếu ớt hiện lên. Cô vội vàng bấm số gọi cấp cứu, giọng nói ngắn gọn và rõ ràng, cung cấp địa chỉ trước khi tín hiệu biến mất.
Dường như đất trời cũng cảm nhận được nỗ lực của họ, cơn bão bắt đầu yếu dần, tiếng gió không còn gào thét mà chỉ còn rít khe khẽ, mưa cũng đã ngớt hạt. Chú Hùng dường như cũng thở đều hơn một chút. Ánh đèn xanh đỏ nhấp nháy từ xa, rạch ngang màn đêm, một chiếc xe cứu thương đang tiến vào con ngõ. Họ đến rồi, chị Thanh reo lên khe khẽ, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Họ đã làm được, họ đã cùng nhau giữ lại sự sống cho một người bạn. Sáng hôm sau, mặt trời lên, cơn bão đã tan, nhưng khu vườn thì tan hoang, cây cối ngã đổ, hoa lá tả tơi. Nhìn cảnh tượng đó, bà Lâm không buồn, bà chỉ cảm thấy một sự biết ơn sâu sắc. Những thứ bị phá hủy này, họ có thể cùng nhau trồng lại được. Trong bệnh viện, chú Hùng đã qua cơn nguy kịch. Chú nắm lấy tay bà Lâm, giọng yếu ớt, cảm ơn bà và mọi người. Nếu không có sự bình tĩnh của bà, có lẽ tôi... Bà Lâm chỉ lắc đầu, mỉm cười, là chính chúng ta đã cứu lấy nhau, chú Hùng ạ. Những ngày sau đó, cả xóm cùng nhau dọn dẹp và gây dựng lại khu vườn. Người góp công, người góp của. Họ làm việc trong im lặng, nhưng sự kết nối giữa họ còn mạnh mẽ hơn cả những lời nói. Họ hiểu rằng họ không chỉ đang trồng lại cây, mà đang vun đắp lại niềm tin vào cuộc sống. Lan ngồi cùng bà Lâm dưới hiên nhà, nhìn mọi người đang làm việc. Cô ơi, con chưa bao giờ thấy cô mạnh mẽ như vậy. Bà Lâm nhìn ra khu vườn, nơi những mầm xanh mới đang nhú lên từ mặt đất. Sự an yên thật sự không phải là một nơi không có bão giông, con ạ, mà là khi bão giông ập đến, ta vẫn tìm thấy sự vững chãi trong tim mình và trong tình người. Vài tháng sau, khu vườn lại xanh tươi trở lại, thậm chí còn rực rỡ hơn xưa. Chú Hùng, sau khi hồi phục, đã quay lại với vai trò trưởng ban cây cảnh của mình. Chiều chiều, họ lại quây quần bên nhau, nhưng giờ đây, sự bình yên của họ không còn mong manh nữa. Nó đã được tôi luyện qua bão giông và trở nên vững chãi, sâu sắc hơn bao giờ hết.